Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh từ góc nhìn của Phùng Thiệu Phong, vợ cũ y giết người của tôi giờ có sức mạnh thế nào? Đúng như dự đoán. Ngay khi bộ phim Nghề cùng Phượng Hoàng du lịch Nghề của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân được phát sóng, phần bình luận đã tràn ngập những bình luận về chồng cũ. Khi xem các bình luận về chồng cũ của cư dân mạng, ngoài việc kinh ngạc trước sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh, tôi còn nghĩ đến chồng cũ thực sự là Phùng Thiệu Phong. Mặc dù hai người đã ly hôn được 3 năm, nhưng nếu nhìn Triệu Lệ Dĩnh từ góc độ của Phùng Thiệu Phong, dường như anh không hề hối hận, ngược lại còn vô cùng tự hào và vinh dự. Hôm nay, chúng ta hãy cùng xem xét góc nhìn của Phùng Thiệu Phong về người vợ cũ từng nổi tiếng của tôi giờ tuyệt vời đến mức nào. Không một cô ấy là cô gái độc đáo nhất mà tôi từng thấy. Nhìn lại quá khứ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, phải nói rằng hai người họ, từ khi giống như phiên bản Mary Sue ngoài đời thực. Sự khác biệt là trong phiên bản Mary Sue của họ, nhân vật nam và nữ chính dường như đã nhận được kịch bản sai. Đối với Phùng Thiệu Phong, sự xuất hiện và rời đi của Triệu Lệ Dĩnh giống như một ngôi sao băng, rực rỡ nhưng ngắn ngủi. Lần đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong cho biết điều anh ấn tượng nhất ở Triệu Lệ Dĩnh chính là sự ngây thơ và nhanh nhẹn của cô. Khi nhìn thấy cô ấy, anh sẽ có cảm giác rất tốt. Ví dụ, Triệu Lệ Dĩnh là người thẳng thắn và nói chuyện một cách trung thực. Trong ký ức của Phùng Thiệu Phong, anh đã từng trải nghiệm sức mạnh của Triệu Tiểu Đao ở ngay lần đầu tiên họ gặp nhau. Vào thời điểm đó, cả hai đang hợp tác trong bộ phim Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ. Lần đầu tiên gặp mặt, Phùng Thiệu Phong lịch sự gọi Triệu Lệ Dĩnh là cô. Triệu Lệ Dĩnh từ chối, cô nói, đừng gọi tôi là cô Triệu, anh là tiền bối, tôi là hậu bối, khiến Phùng Thiệu Phong gần như hóa đá tại chỗ. Theo lời Phùng Thiệu Phong, lúc đó thực sự rất đau lòng. Tôi cảm thấy mình đã già lắm rồi. Ví dụ, Triệu Lệ Dĩnh là người trung thực và thẳng thắn. Sau khi tiếp xúc nhiều hơn với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong phát hiện cô gái này không chỉ nói năng thành thật mà tính cách cũng rất thẳng thắn. Cô ấy không thích giả vờ, và cũng không biết cách giả vờ. Cô ấy hành động theo trái tim. Chính sự chân thành này khiến Phùng Thiệu Phong, người từ lâu đã quen với sự thật và sự giả dối trong giới giải trí, đặc biệt trân trọng và cảm động. Rốt cuộc, sau một thời gian dài ở nơi người tốt người xấu lẫn lộn, cuối cùng anh cũng gặp được một cô gái không tì vết. Ví dụ như Triệu Lệ Dĩnh có sự tương phản cực độ. Trong quá trình quay phim, Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ rời khỏi kịch bản trên tay. Theo lời Phùng Thiệu Phong, đôi khi chúng tôi đều nghỉ ngơi sau khi quay phim, nhưng cô giáo Triệu thì không. Cô ấy hoặc là đang đọc kịch bản hoặc đang thiết kế các chi tiết. Sau đó, Phùng Thiệu Phong còn phát hiện Triệu Lệ Dĩnh không chỉ chăm chỉ tập trung vào lời thoại mà còn muốn làm mọi thứ đến mức cực đoan, bao gồm cả cảnh chiến đấu và cảnh hành động. Cô ấy không bao giờ sử dụng diễn viên đóng thế và tự mình làm mọi việc. Khi không quay phim, Triệu Lệ Dĩnh trông giống như một cô gái nhà bên năng động, với biểu cảm đáng yêu và nụ cười đặc biệt ngọt ngào. Trong đoạn phim hậu trường của Tây Du Ký, Nữ Quốc, tình trạng của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường đã được ghi lại. Hai người chơi trò chơi như trẻ con, cười. Phùng Thiệu Phong cố ý làm cho Triệu Lệ Dĩnh vui vẻ, mỗi lần nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh cười. Phùng Thiệu Phong dường như có một cảm giác thành tựu đặc biệt. Ngược lại, đánh giá của Triệu Lệ Dĩnh về Phùng Thiệu Phong lúc đó cũng rất khác biệt. Bà nói rằng anh Sao Phen vừa giống như một hoàng tử quyến rũ vừa giống như một cán bộ cũ. Giống như hoàng tử quyến rũ. Phùng Thiệu Phong mang đến cho mọi người cảm giác vô cùng tao nhã và lịch lãm. Giống như cán bộ cũ, Phùng Thiệu Phong có vẻ rất chững chạc và đôi khi không thích nói nhiều. Nếu như họ bị thu hút bởi Người Quen vào năm 2016, thì sự hợp tác của họ vào năm 2017 trong bộ phim truyền hình Minh Lan truyện khiến họ càng thêm xúc động.
Phùng Thiệu Phong từng nói rằng tình yêu của anh với Triệu Lệ Dĩnh rất giống với Ê Minh Lan và chú hai trong Ê Minh Lan truyện. Đặc biệt, Triệu Lệ Dĩnh, người có hiểu biết sâu sắc, cởi mở, luôn có ý tưởng và mục tiêu rõ ràng. Lúc đó, Phùng Thiệu Phong có lẽ đã quên mất một điều, Triệu Lệ Dĩnh cũng giống như Ê Minh Lan, cô ấy không chỉ sáng suốt, cởi mở mà còn có dũng khí và kiên quyết khi cần thiết phải đưa ra quyết định. Trong mắt nhiều người, Phùng Thiệu Phong bị Triệu Lệ Dĩnh hấp dẫn không chỉ vì nhan sắc và khí chất của cô mà còn vì sự nổi tiếng và danh tiếng của cô. Thực ra điều này không chính xác. Với danh tiếng và địa vị của Phùng Thiệu Phong lúc bấy giờ, còn nữ diễn viên nào mà anh chưa từng gặp qua? Anh ấy chưa từng hợp tác với nữ diễn viên có trình độ nào. Vậy, tại sao ngoại hình của Triệu Lệ Dĩnh lại là ngoại lệ đối với cô? Ông nói, Triệu Lệ Dĩnh giống như một người phụ nữ làm từ nước, dịu dàng và mạnh mẽ. Bởi vì sự thẳng thắn có ở anh. Anh cũng ngưỡng mộ sự bướng bỉnh và kiên trì của Triệu Lệ Dĩnh. Điều quan trọng nhất là sự cởi mở và sáng suốt của Triệu Lệ Dĩnh chính là điều Phùng Thiệu Phong ngưỡng mộ ở giai đoạn đó. Đáng tiếc Phùng Thiệu Phong không biết cô gái giống như nước ở trước mắt này sau này sẽ lợi hại đến mức nào. Không hai làm việc cùng nhau gần 3 năm, giống như một giấc mơ lớn. Từ khi kết hôn đến khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã bên nhau gần 3 năm. Vậy, Phùng Thiệu Phong ở bên Triệu Lệ Dĩnh thế nào? Nhìn lại bây giờ, nó giống như một giấc mơ tuyệt đẹp nhưng ngắn ngủi. Trong mắt người ngoài, Phùng Thiệu Phong là người may mắn. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh vừa xinh đẹp lại có sự nghiệp tốt. Điều hiếm có nhất là cô ấy có danh tiếng quốc gia mạnh mẽ. Với Phùng Thiệu Phong, người vợ như vậy đắc lực. Đối với Phùng Thiệu Phong, anh cũng đã có được hạnh phúc trong 2 năm sau khi kết hôn. Qua những cập nhật của Phùng Thiệu Phong trong 2 năm đó, chúng ta có thể thấy được trạng thái tinh thần của ông lúc đó, thực sự là cưỡi ngựa phi nước đại trong gió xuân. Một ngày ngắm hết hoa Trường An. Sau khi kết hôn, sự nghiệp của ông đạt đến tầm cao mới. Anh liên tục nhận được lời mời tham gia các bộ phim truyền hình và xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ. Ngay cả khi anh ấy chỉ nhắc đến vợ Triệu Lệ Dĩnh trong chương trình, tỷ suất người xem vẫn sẽ tăng vọt. Trong cuộc sống, anh và Triệu Lệ Dĩnh cũng không thể tách rời. Anh đã đăng những bức ảnh mừng sinh nhật vợ và ảnh hai người cùng nhau đón Giáng sinh. Mặc dù không có nhiều hình ảnh chụp chung ngoài đời của cả hai nhưng cũng đủ khiến cư dân mạng và người hâm mộ cảm thấy an tâm và cảm thấy họ thực sự đang sống cuộc sống vợ chồng Minh Lan. Khiến Phùng Thiệu Phong vui mừng nhất là ngay sau khi kết hôn, anh đã trở thành cha và có một cậu con trai tên là Tương Tường. Ông cho biết, bất kể bên ngoài có chuyện gì xảy ra, chỉ cần ông về nhà gặp con thì sẽ cảm thấy không có chuyện gì to tát. Có thể thấy rằng sự ra đời của đứa trẻ thực sự đã mang lại cho ông sức mạnh và niềm an ủi tinh thần to lớn. Đáng tiếc, loại hạnh phúc này chỉ kéo dài hơn 2 năm, tâm tính của Phùng Thiệu Phong cũng nhanh chóng thay đổi. Như câu nói, mọi thứ đều có hai mặt. Sự nổi tiếng quá mức của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là cú hích cho sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong mà còn có thể trở thành một khoảng trống trong lòng anh. Ví dụ, vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, lời chúc mừng sinh nhật của cô ấy sẽ ngay lập tức bị át đi bởi lời chúc phúc của hàng chục triệu cư dân mạng. Ví dụ, khi anh ấy xuất hiện trên các chương trình truyền hình và ý của mọi người chủ yếu đổ dồn vào Triệu Lệ Dĩnh. Ví dụ, anh ấy nói rằng đôi khi anh ấy bối rối và không biết Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh ấy vì tình yêu hay chỉ vì mục đích hôn nhân. Ngoài ra, điều khiến Phùng Thiệu Phong thất vọng nhất chính là Triệu Lệ Dĩnh quá mạnh mẽ và cứng rắn bên trong. Giống như chú hai trong biết mệnh. Anh rất thích sự thông minh và cởi mở của Minh Lan, nhưng anh cũng sợ Minh Lan quá thông minh và cởi mở, bởi vì một người nếu quá lý trí, tất yếu sẽ khiến đối phương cảm thấy thờ ơ và bị bỏ qua. Ví dụ, Phùng Thiệu Phong đã thẳng thắn chia sẻ trong chương trình rằng anh không bao giờ đeo nhẫn sau khi kết hôn vì vợ anh chưa bao giờ tặng anh nhẫn. Nhưng có lẽ anh đã quên rằng anh cũng không tổ chức hôn lễ cho Triệu Lệ Dĩnh. Ví dụ,
Phùng Thiệu Phong cho biết đôi khi anh cảm thấy rất mâu thuẫn và sẽ khóc trước mặt vợ khi về nhà. Nhưng vợ anh không. Bây giờ nghĩ lại, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh mới sinh con còn cần sự an ủi hơn Phùng Thiệu Phong. Cuối cùng, vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã kết thúc. Mặc dù mọi người đều buồn phiền về cuộc hôn nhân ngắn ngủi này, nhưng việc họ chia tay lại là một luồng gió mới trong ngành giải trí. Không có cuộc chiến ly hôn, không có cuộc chiến giành quyền nuôi con, mọi thứ đều ổn thỏa và yên bình. Chính cuộc ly hôn này đã khiến Phùng Thiệu Phong nhận ra rằng vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh của anh thực sự quyền lực hơn nhiều so với những gì anh tưởng tượng. Bởi vì thời đại của chị Triệu sắp bắt đầu rồi. Không ba bây giờ cô ấy đang chiến đấu ở mọi hướng. Trong bộ phim truyền hình ăn khách gần đây Phượng Hoàng Du Ký, nữ chính Thẩm Lệ có một câu thoại. Ta chính là Vương Tịnh Phạn của linh giới. Mọi ngóc ngách của thế giới. Triệu Lệ Dĩnh ngoài đời cũng vậy. Sức mạnh và sự tận tụy của cô giống như khẩu súng bạc trong tay, liên tục giết chết ngành giải trí bằng những đòn tấn công bất ngờ. Xét về mặt tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Với tư cách là đại diện của 85 bông hoa, Triệu Lệ Dĩnh có thể nói lại vượt xa những người còn lại. Hãy lấy bộ phim truyền hình mới Tây Du Ký làm ví dụ. Nó đã trở thành một cú hit lớn ngay khi được phát sóng. Không chỉ đứng đầu về rating trên nhiều nền tảng khác nhau, mà cư dân mạng còn phải xếp hàng để trở thành thành viên để theo dõi bộ phim. Nhiều cư dân mạng cho biết, những bộ phim cổ trang như Chị Triệu ngày càng ít được ưa chuộng hiện nay, vì Chị Triệu chắc chắn sẽ lột xác và giành cúp trong tương lai, nên nhất định phải xem. Bạn nghĩ rằng Chị Triệu chỉ có phim thần tượng cổ trang lại thế mạnh của cô trong những năm gần đây, bắt đầu từ Kỳ Hạnh Phúc đến Vạn Nhà. Triệu Lệ Dĩnh đã có sự lột xác. Khi những người khác vẫn còn chìm đắm trong vùng an toàn của mình để thu hút lượt truy cập, Triệu Lệ Dĩnh đã bắt đầu đột phá. Vì vậy, cô đã vào vai một nữ doanh nhân và một người mẹ câm điếc để phá vỡ bộ lọc của khán giả về chính mình và tìm ra một hướng đi mới. Bạn nghĩ khán giả yêu thích Chị Triệu chỉ vì sự nổi tiếng toàn quốc của cô ấy sao? Người hâm mộ có thể bị ám ảnh bởi việc theo đuổi các ngôi sao, nhưng với tư cách là khán giả, điều kiện tiên quyết để thích một nữ diễn viên là phải công nhận kỹ năng diễn xuất và tính chuyên nghiệp của cô ấy. Vì sao Triệu Lệ Dĩnh có thể phá vỡ kỷ lục trong mọi bộ phim? Dù chỉ đóng vai phụ trong phim nhưng cô ấy có thể khiến cư dân mạng phấn khích sao? Không cần phải nói thêm nữa, quay phim. Khi quay bộ phim Điều 20, tôi đặc biệt học ngôn ngữ ký hiệu. Khi quay Du Hành cùng Phượng Hoàng, tôi đã tham gia đoàn làm phim để huấn luyện trước 3 tháng. Tôi có thể sử dụng thanh sắt nặng 10 pound một cách rất thành thạo. Ngay cả đạo diễn võ thuật của Đông Tà Tây Độc cũng không khỏi đăng nhiều bài cập nhật liên tiếp, khen ngợi sự chuyên nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh và nói rằng nếu cô trở thành ngôi sao hành động, cô sẽ có thể trở thành một ngôi sao lớn trong tương lai. Bạn nghĩ Chị Triệu chỉ đáng ngưỡng mộ về mặt chuyên môn sao? Không, điều mà mọi người thích là cô ấy như một con người. Vì đã từng bị ướt mưa trước đó nên cô ấy sẽ cầm ô cho nhiều người bất cứ khi nào có thể. Đó là lý do tại sao khi bộ phim mới của cô được phát hành, một nửa ngành giải trí đã đến ủng hộ cô. Ngoài sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh cũng ưu tiên, đừng thổi phồng những vụ bê bối, cái thứ hai, đừng thổi phồng cuộc sống riêng tư, cái thứ ba. Đừng sử dụng kinh nghiệm quan hệ để quảng cáo. Từ khi mới ra mắt cho đến khi nổi tiếng, Triệu Lệ Dĩnh luôn sạch sẽ, bởi cô biết mình muốn gì và muốn làm gì. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh như thế này. Phùng Thiệu Phong với tư cách là chồng cũ của cô chắc hẳn đang cảm thấy rất nhiều điều. Suy cho cùng, vợ cũ hiện tại nổi tiếng hơn nhiều. Có địa vị cao hơn và danh tiếng cũng cao hơn trước rất nhiều. Có thể cùng người phụ nữ xuất chúng này trải qua những khoảnh khắc quan trọng nhất của cuộc đời, dù hiện tại cả hai đều đang hạnh phúc. Phùng Thiệu Phong hẳn phải vô cùng tự hào khi thấy vợ cũ của mình vẫn có thể